Việt Nam mình là một trong những nước sản xuất hạt cà phê đứng hàng đầu trên thế giới. Vì vậy cho nên không có lấy làm lạ lắm khi mà cái người dân Việt Nam ở khắp mọi miền đất nước họ có thói quen uống cà phê, mà không phải là chỉ uống buổi sáng không, uống buổi trưa, buổi chiều, buổi tối, để gặp nhau rủ nhau là ê uống cà phê không, có nghĩa là hai người rủ nhau ra ngoài quán cà phê ngồi tám chẳng hạn. Ở Nha Trang cũng vậy, người dân Nha Trang rất là thích uống cà phê. Vân Sơn thấy rằng ở thành phố Nha Trang chúng ta hiện nay có cái thương hiệu cà phê Mê Trang, và cái thương hiệu cà phê Mê Trang này là một trong những thương hiệu có những cái quán cà phê trải dài trên bờ biển cũng như là ở khắp thành phố Nha Trang nhiều nhất. Tôi sẽ lấy làm lạ, không biết tại sao ở thành phố Nha Trang là thành phố biển mà lại có cái thương hiệu cà phê như thế này. Đặc biệt hơn nữa là cái thương hiệu cà phê này không phải là chỉ có những quán cà phê phục vụ khách hàng không, mà còn có cả nguyên cái nhà máy chế biến và sản xuất cà phê hạt trong nước Việt Nam và gửi đi khắp thế giới luôn. Vì vậy cho nên Vân Sơn hiện nay là đang ngồi trong một cái quán cà phê của thương hiệu Mê Trang ở ngay một góc đường rất là đẹp, bên kia là biển. Và Vân Sơn muốn đến đây để tìm hiểu tại sao thành phố biển Nha Trang lại có thương hiệu cà phê Mê Trang ngon và nổi tiếng đến như vậy. Mà bây giờ làm sao để tìm hiểu được thương hiệu cà phê Mê Trang này? Thành ra Vân Sơn phải nhờ đến một cái người rất là rành thương hiệu này, đó là anh Hiệu. Anh Hiệu là giám đốc marketing của thương hiệu cà phê Mê Trang. Chào em. Dạ, chào anh Vân Sơn. Dạ. Em chào khán giả của Trung tâm Vân Sơn. Vâng, Huy Hiệu xin chào tất cả quý vị khán giả của Trung tâm Vân Sơn trên khắp thế giới. Anh là một cái người khách đến với thành phố Nha Trang mình, và anh có nhiều cái thắc mắc cũng như nhiều tò mò về thương hiệu của mình lắm. Bây giờ em có thể giới thiệu sơ về cái thương hiệu cà phê Mê Trang của mình. Dạ, ok anh. Là công ty cà phê Mê Trang là được thành lập 20 tháng 10 năm 2000. Và cái tên Mê Trang đã bắt nguồn từ chữ Mê của thành phố Buôn Mê Thuột, vùng đất đỏ Ba Gian, Trù Phú, nơi mà trồng cà phê mà xuất khẩu lớn nhất thế giới. Kết hợp với từ Trang của thành phố Nha Trang xinh đẹp và thơ mộng, nơi mà nhà máy cà phê Mê Trang được tạo dựng và trụ sở Mê Trang điều hành kinh doanh trên toàn quốc là tại Nha Trang. Là kết hợp là từ Mê Trang. Và hiện nay là Mê Trang đang có cái dự án là 300 cửa hàng trên toàn quốc và phát triển về cái dự án là Mê Trang Cà phê Shop. Nên chính vì vậy là trong cái dự án phát triển cái hệ thống này thì Mê Trang hiện nay đang dần dần chiếm lĩnh thị trường ở trong và cũng như là ngoài nước. Hiện nay là Mê Trang đã có mặt ở 64 tỉnh thành trên các hệ thống siêu thị và đã xuất khẩu qua 5 quốc gia, đó là Hàn Quốc, Mỹ, Nga, Ba Lan, Séc. Hiện nay là ở Việt Nam thì các thành phố lớn, đặc biệt là những khách sạn 4-5 sao thì họ đang sử dụng cà phê Mê Trang rất là nhiều. Mỗi một phòng là ví dụ như là phòng 2 giường hay phòng 1 giường thì đều có 2 đến 4 gói cà phê ở trong phòng. Họ mua cà phê Mê Trang về để pha cái tea break buffet sáng cho khách hàng. Anh nghe nói là Mê Trang của mình là một trong những thương hiệu có mặt ở trong cái đại hội APEC, là một cái đại hội được tổ chức tại thành phố Nha Trang trong thời điểm này. Có anh, hiện nay là Mê Trang rất là vinh dự, là tự hào là được ban tổ chức APEC lựa chọn là cái sản phẩm cà phê duy nhất tại đại hội APEC 2017 lần này. Nói cho anh biết là lý do tại sao người dân ở thành phố Nha Trang cũng như là tất cả những khách sạn ở thành phố Nha Trang lại tin dùng cà phê của mình như vậy. Yeah. Đặc biệt của mình là cái gì? Nhất là Mê Trang đã có một cái tên rất là hay rồi, gần gũi với khách hàng và gần gũi với người dân Nha Trang. Nên chính vì thế cái cảm tình người dân Nha Trang dành cho cà phê Mê Trang là rất lớn. Bên cạnh đó thì cà phê Mê Trang cũng đã sản xuất và cho ra đời cái dòng cà phê sạch, là một thương hiệu đi tiên phong trong lĩnh cà phê sạch. Nghĩa là Mê Trang chỉ có sản xuất cà phê sạch và cà phê nguyên chất. Nên chính vì vậy là cái niềm tin của người dân Nha Trang lại rất là tin tưởng ở cà phê Mê Trang. Từ những năm 2008 khi mà Mê Trang đưa ra cái cà phê sạch này thì có rất nhiều người thắc mắc là tại sao lại là cà phê sạch. Thế thì mình xác định là đầu tiên là cái quy trình đó. Cái quy trình là được sản xuất trên một dây chuyền khép kín, sạch từ nguyên liệu đầu vào đến khi sản xuất ra thành phẩm. Cái cà phê Mê Trang này là sản xuất theo tiêu chí 30, tức là không dư lượng thuốc bảo vệ thực vật. Cái thứ hai là không pha tạp chất. Thứ ba là không có chất bảo quản. Trong cái quá trình mình trồng cà phê ấy, những cây cà phê là mình chăm bón hay là mình chăm sóc cái cây cà phê là mình không có sử dụng thuốc bảo vệ thực vật. Nên là toàn bộ là phân hữu cơ hết. Mình làm sạch rồi mình sản xuất trên dây chuyền của mình là cũng khép kín và không có pha tạp chất. Nói lòi ra thêm cái này thấy không? Là tưởng là có nhà máy chế biến thôi, cái này là có kể cả có vườn luôn. Dạ, có vùng nguyên liệu. Có farm luôn, nghĩa là có cả nguyên cái vườn trồng cà phê luôn. Dạ vâng, đúng rồi. Mà vườn trồng cà phê mình là ở Buôn Mê.
Nhất là cà phê Mê Trang ấy thì nay là có vườn cà phê ở tại Buôn Mê Thuột và tại khu Cầu Đất, Lâm Đồng, Đà Lạt. Thương hiệu cà phê Mê Trang là một những thương hiệu mà như là Hiểu nói là được sản xuất trong dây chuyền khép kín, có nghĩa là trồng ra cây cà phê, thu hoạch hạt cà phê tươi, đem về nhà máy chế biến thành hạt cà phê thành phẩm, đúng không? Xuyên qua cái lời nói của Hiểu đó thì anh Sơn tưởng tượng không tưởng tượng là cà phê sạch nó như thế này, hay là pha cà phê như thế này, rang cà phê như thế kia. Thật sự từ nhỏ tới lớn chưa bao giờ bước vào một cái nhà máy sản xuất cà phê như thế nào. Bây giờ nhân cái dịp này em có thể cho anh Sơn cũng như khán giả của anh Sơn bước vào nhà máy của em để mà tìm hiểu một cái nhà máy cà phê từ cái hạt cà phê sống mà mình chế biến làm sao để rang ra hạt cà phê nó thơm ngon và nó sạch như là cà phê thương hiệu của mình, được không? Được chứ, nhất là hiện nay là cà phê Mê Trang đã tiên phong trong lĩnh vực cà phê sạch, đã đầu tư những cái dây chuyền rất là hiện đại và tổng dự án đầu tư là trên 300 tỷ đồng. Cộng với là Mê Trang có vùng nguyên liệu, có nhà máy sản xuất hiện đại và có văn phòng trụ sở rất là lớn. Thì cà phê Mê Trang như là đại diện hiệu mời anh Vân Sơn với các anh trong đoàn về ghé thăm nhà máy cà phê Mê Trang để Mê Trang có cái cơ hội chứng minh cho anh Vân Sơn với lại khán giả của Vân Sơn trên khắp thế giới là thấy được cái cà phê sạch của Mê Trang như thế nào. Ok, vậy ngon quá rồi. Mời anh đến tham quan cái dây chuyền đóng gói cà phê Hòa Tan. Đó, anh thấy là đây là một cái dây chuyền mà em nhập từ bên Thụy Sĩ về. Đó, sau khi mà cái hạt cà phê rang mà thành phẩm ok á, qua cái lớp bộ phận trưng cất của cái lửa tan ấy, cái dòng cái lửa tan này và được đóng gói. Đây là cái dây đóng gói 10 làn. 10 làn? Là 10 làn luôn, tức là một phút đóng được 450 gói. Wow, hay quá. Cái này một lần người xem là một làn. Cái này là một làn. Đây là máy một làn. Một làn thì là chậm ha. Dạ, một làn chậm. Chia ra lẹ quá. Làn kia là cứ một phút là 450 gói. Ê, cái đường này cũng làm luôn hả? Dạ vâng, cái đường này là bên công ty cũng làm luôn. Ok. Đó. Đường tinh khiết. Đường tinh khiết. Tức là đây là mình chuyển cái hạt cà phê mà hạt cà phê nhân á. Đó, đây là hạt Arabica Robusta thì mình sẽ đưa lên cái dây chuyền này. Từ cái hạt Robusta này chúng ta sẽ đưa vào cái dây chuyền đây nó sẽ chuyển vào đây. Dạ vâng. Đây nó sẽ là cái máy rang. Dạ vâng, đây là máy rang. Máy rang xay. Khi mà hạt cà phê và đưa vào máy rang này thì mình sẽ rang trong vòng khoảng từ 18 đến 20 phút. Cái nhiệt độ khoảng 220 độ. Đó, thì khi mà rang cái cà phê nó đủ cái độ chín, vẫn có cái vị thơm mà độ chín cà phê và nó vừa. Đó là cái công thức của bên mình hay là mình lấy công thức chung ở đâu? Không, cái này là các nhà khoa học đã nghiên cứu về cái hạt cà phê nó rất là cứng và cái độ rang như vậy nó mới đảm bảo được cái chín của cà phê. Sau khi là rang cái công đoạn này xong á, thời gian này xong thì qua quá trình làm nguội. Đây là quy trình làm nguội. Đó, hạt cà phê đưa ra và làm nguội. Ui cha. Đó, anh thấy không? Thơm quá. Bằng toàn bộ là cà phê nguyên chất và rất là tuyệt vời, mùi thơm rất là sảng khoái. Như gì mà không ghiền sao được. Anh uống cà phê với bây giờ anh thấy khác không? Bây giờ mới thấy là cái hạt cà phê nó mới rang nó như thế nào nè. Minh chứng cho anh thấy rằng cái cà phê của Mê Trang nó như thế nào. Toàn bộ dây chuyền khép kín hết. Rồi công đoạn mình làm nguội vậy là bao nhiêu phút đó nó mới nguội lại? Công đoạn làm nguội này trong vòng khoảng từ 5 đến 10 phút nó sẽ nguội. Những cái công thức mà mình rang cà phê như thế này nè là mình có bao nhiêu công thức hay là bất cứ loại cà phê nào mà vô mình cũng rang y vậy hết? Cái này là cái công thức của nhà sản xuất thì nói chung là mình có tới là 18 loại sản phẩm. 18 loại sản phẩm. Mỗi một sản phẩm nó có một cái công thức và cái công nghệ chế biến riêng. Nhưng mà tất cả đều là rang và chế biến là nguyên chất như thế này, sạch như thế này. Như vậy thì hiện tại mình đang làm cái công thức này là cho cà phê gì? Cái này là mình đang làm công thức này cho em cà phê. Em cà phê thôi đó hả? Em cà phê. Em cà phê có nghĩa là mình rang nguyên hạt hay là mình rang bắt đầu mình xay? Em cà phê thì nó có là vừa hạt là vừa xay. Có vừa hạt như thế luôn. Đóng hạt và một dạng là pha phin đó. Sau khi mình phối trộn ở đây và làm nguội ở đây khoảng 5 phút thì từ 5 phút sau đó mình đưa lên khu bồn ủ. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là mình phải đưa qua mình ủ nữa. Ủ một trong khoảng thời gian nhất định nữa. Để cho tất cả mùi vị nó thấm vào cà phê, nó nằm ở giữa đó. Mình có bao nhiêu cái hệ thống rang xay và tự động như thế này? Dạ thưa anh là ở đây là mình có 15 cái bộ dàn rang xay như thế này. 15 dàn như thế này. Dạ vâng. Chạy liên tục 24/24. Liên tục 24/24.
sau 5 ngày mà được trong quá trình ủ ấy, thì sẽ được chuyển qua cái máy kiểm tra chất lượng của hạt đó. Và ở đây là lựa chọn ra những cái hạt mà hạt xấu nó sẽ được lựa chọn ra cái chậu này. Sao nó lựa từng hạt hả? Lựa từng hạt luôn. Và nó lựa thế nào là tốt, nào là xấu? Thì nó sẽ phân tích ra những hạt nào vỡ, hạt nào mà xấu màu á thì nó sẽ loại bỏ. Đây là những hạt loại bỏ. Đây là cái máy này, cái máy QC, có nghĩa là cái máy Quality Control, cái máy kiểm định chất lượng. Nó lựa từng hạt một. Những cái hạt mà rang không tới nè, rang quá lửa nè, những hạt nhỏ là những hạt vỡ nè là nó bỏ ra cái thau. Còn cái hạt nào mà tốt nhất và đúng theo điều từng hạt một á, nó mới cho đi đâu? Qua đây. Đây, đưa vào đây. Những hạt tốt sẽ lựa ở đây. Đây là những hạt tốt sẽ được lựa ở đây. Đó, đấy hạt tốt. Rồi từ đây nó mới đưa cái băng chuyền này lên. Lên một cái bồn nữa, và bồn đó là sẽ lưu lại để giữ những hạt tốt ở trong đó. Khi mà đưa những hạt tốt lên đó rồi đó thì bồn đó nó sẽ lưu lại. Rồi là bên nào là hạt, bên nào là bột. Rồi khi nào mình muốn ra bột thì mình dùng cái hạt đó mình xay ra bột. Còn nếu mình muốn ra hạt thì mình nguyên cái hạt đó mình ra vô bao luôn. Vâng, dây chuyền trực tiếp sẽ đưa ra bao luôn. Ok. Rồi bây giờ tôi đố anh, hạt nào tốt, hạt nào xấu? Anh lại đố người sản xuất cà phê rồi. Thứ nhất là em nói với anh là cái cà phê của em là được lựa chọn tới 2 bước. Bước một là lựa chọn từ những hạt nhân á. Hạt nhân là mình đã có lựa chọn qua các cái sàng rồi. Tức là hạt sống đó phải không? Hạt sống là đã lựa rồi. Và sau khi đang xay lựa thêm lần nữa. Dạ vâng. Sau khi đang xay lựa thêm lần nữa thì anh thấy rằng là những cái hạt nào bị vỡ, những hạt nào mà màu xấu á thì nó sẽ loại bỏ. Còn những hạt nào mà màu đẹp to tròn này đó là sẽ được giữ lại. Ok, anh hiểu là như thế này. Nè, đây là hạt tốt nè. Đây là hạt xấu nè. Cái hạt tốt của nó đó là nè, cái màu của nó đúng không? Cái màu ở đây không phải là mình bỏ cái màu vào, mà khi mình rang cái hạt cà phê á, nó đúng cái thời lượng, cái trọng lượng của nó, tất cả mọi thứ nó đúng á thì nó mới ra được cái màu này. Còn nếu mà cái hạt của nó nhỏ quá, hoặc là nó sống quá, nó chín quá, hoặc là nó vỡ á, nó sẽ ra những cái màu như thế này. Nghe, này xấu nè, này tốt nè. Đó, toàn bộ cái hạt cà phê nó đưa lên cái quá trình là xay và đóng gói tự động. Hiện tại bây giờ mình đưa nguyên hạt. Dạ vâng. Rồi mình đưa qua bên kia. Đưa qua bên kia đúng không? Vâng. Bên kia là nó sẽ xay. Nó xay cà phê. Dạ, xay cà phê. Và tiếp theo cái công đoạn cuối là khi mà hạt nó đã được xay ra bột và bột nó đã được đưa vào cái túi bằng dây chuyền tự động rồi thì bắt đầu là sẽ qua công đoạn hút chân không. Đó, hút chân không. Và đây là cái công đoạn hút chân không. Đấy, anh thấy không? Cái độ hút của nó là thành ẩm. Sau khi hút chân không sẽ được đưa vào những cái bao bì đóng gói. Mình thấy là đây là những cái mà được hút chân không. Cho anh xem được không? Vâng, được anh. Đây là không đưa ra, tấm khỏi vàng không? Đó, cái này vàng nó sẽ tăng giá. Đẹp và quý như là thỏi vàng. Sau khi đi hết một cái công đoạn từ chọn hạt cà phê sống cho tới xay rang, cho tới làm nguội ủ tất cả mọi thứ để mà ra được một cái túi cà phê như thế này, qua biết là bao nhiêu công sức của những người ta trồng trọt, rồi qua tới nhà máy của mình chế biến mới được ra như vậy. Nhiều khi ngồi mình uống ly cà phê mình không biết là hạt cà phê này nó có từ đâu, hay là làm như thế nào để mình có được ly cà phê ngon. Hôm nay cảm ơn em rất là nhiều đã cho anh Sơn cũng như là khán giả qua màn ảnh nhỏ biết được cái quy trình sản xuất một hạt cà phê sạch và ngon như thế nào. Vâng. Qua cái công nghệ khép kín của nhà máy cà phê Mê Trang của mình. Cảm ơn em. Cảm ơn anh. Cảm ơn anh Vân Sơn rất nhiều. Xin cảm ơn quý vị khán giả của Vân Sơn trên khắp thế giới đã theo dõi. Xin chân thành cảm ơn. Hiện nay thì Vân Sơn đang ở khu du lịch Trăm Trứng tại Nha Trang. Còn đây là Duy. Duy làm ở bên truyền thông và Duy sẽ là người hướng dẫn Vân Sơn cùng với quý vị khán giả đi tham quan khu du lịch Trăm Trứng tại Nha Trang. Kính thưa quý vị, khi mà Vân Sơn nghe nói là khu du lịch Trăm Trứng đó thì thực ra là Vân Sơn nghĩ là ở đây có những cái hòn đá mà nó bự, nó tròn giống như cái trứng vậy đó, mà khoảng chừng 100 cái hòn đá giống vậy đó, khu du lịch Trăm Trứng.
đến đây là mình ngắm những cái thiên nhiên thôi. Nhưng mà thực ra khi mà đến đây đó thì mình thấy rất là nhiều điều lạ. Không phải là những hòn đá tròn không, mà nó còn có những cái trứng thiệt nữa, nó vẽ hình con chim con gà con cò. Và ở đây còn thấy cái chữ là khu tắm bùn tắm khoáng nữa. Thì lý do tại sao, ý nghĩa như thế nào mà lấy là khu du lịch Trăm Trứng? Dạ em cũng giải thích cái thắc mắc của anh luôn. Tại sao đặt là khu lịch Trăm Trứng? Tại vì theo cái truyền thuyết của ông bà ta xưa, truyền thuyết Lạc Long Quân và Âu Có Cơ. nghĩa là ông Lạc Long Quân lấy bà Âu Cơ. Dạ. Bà Âu Cơ để ra 100 cái trứng. Dạ. 100 cái trứng nở ra 100 người con. Dạ. 50 người con theo mẹ lên núi và 50 người con theo cha xuống biển. Dạ. Đúng không? Thành ra theo cái truyền thuyết đó mà lấy là khu lịch Trăm Trứng thôi, chứ Dạ. không phải là ở đây có 100 cái hòn đá bự như cái trứng. Dạ là. Cái này là hòn đá này hòn đá thật không? Dạ hòn đá thật 100%. Có nghĩa là nó tròn nhẵn như cái trứng gì, hay là mình về mình làm lại cho thành Dạ trứng này? toàn bộ là phải về để đẽo ra để làm lại và mài như thế này. Dạ những quả trứng như thế này là những trứng phải xây dựng, như quả trứng Âu Lạc đây. Dạ. Tất cả mọi thứ là mình tạo hình dạng giống như những cái trứng hồi xưa. Dạ. Đúng không? Để khi khách tới đây họ lúc nào cũng nghĩ là tôi đến du lịch Trăm Trứng là chỉ thấy trứng thôi. Đây là cái bảng giá, đây là khu quảng cáo cái chỗ spa. Còn cái đây là gói spa. Có nghĩa là ngoài mình tắm bùn tắm khoáng, mình đi du lịch ra thì mình còn có xông hơi, có gội đầu, có trà đủ thứ hết trơn nè. Dạ. Massage. Dạ. Đủ hết. Ví dụ như anh em đã thấy trên hình ảnh, chúng ta sẽ có phần mua sắm, shopping, tham quan, sightseeing, ẩm thực, lưu trú nghỉ dưỡng, cắm trại ra ngoài. CBD. Chúng ta phải xem. Có nghĩa là khi mà đi vô khu Trăm Trứng này đó, chúng ta không có thể nào mà vô để mà cưỡi ngựa xem hoa được, hay là chúng ta vô tắm bùn tắm khoáng chúng ta đi ra được, mà chúng ta còn ở cả ngày và cả đêm ở đây, lưu trú lại, có phòng ngủ với tất cả mọi thứ, chúng ta sinh hoạt ở đây cả ngày cả đêm luôn. Anh có thắc mắc là cái khu này mình bắt đầu hoạt động từ khi nào em nha? Dạ thưa anh, khu lịch Trăm Trứng được khai trương vào lúc 12 giờ ngày 12 tháng 12 năm 2012. Đây là một cái mốc, một cái điểm nhấn là 4 cái số 12. 4 số 12. Đó là 12 giờ ngày 12 tháng 12 và năm 2012 là khai trương là khu lịch Trăm Trứng này. Hay quá, hay quá. Khu du lịch của mình á là hướng đến những khách như thế nào? Thì sau thời gian được đưa vào hoạt động thì khu lịch Trăm Trứng có những cái nguồn khách chính, đó là nguồn khách của địa phương, của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Ở mạn phía Bắc là ở Ninh Hòa và ở phía Nam là ở Cam Ranh, và đặc biệt là các đơn vị tour đoàn du lịch đã đưa khách tới để sinh hoạt và thăm thú tại khu vực này. Và trong thời gian tới thì khu lịch cũng muốn tạo điều kiện tốt cho các đơn vị tour lữ hành của nước ngoài, muốn đưa cái lượng khách nước ngoài đến đây để cho họ biết hơn, quảng cáo tên cho Trăm Trứng càng ngày càng xa hơn. Và đặc biệt khu lịch này mở cửa ra là theo nguyện vọng của tổng đốc của khu lịch là muốn hình thức du lịch nghỉ dưỡng, sức khỏe. Nên khu lịch Trăm Trứng xây ra là vừa có nghỉ dưỡng, vừa có cả vấn đề tắm bùn khoáng để cho sức khỏe chúng ta tốt hơn. Như vậy thì hiện nay cái điểm mạnh của mình đó là tắm bùn và tắm khoáng. Dạ. Nói cho anh biết về cái lợi ích của tắm bùn và tắm khoáng như thế nào. Dạ thưa anh, như chúng ta biết, tắm bùn và tắm khoáng là hai cái tắm khác nhau. Thứ nhất là chúng ta sẽ nói đến tắm bùn. Những bùn ở đây là bùn được xử lý, sàng lọc, ly tâm và sau đó được nấu sôi, tiệt trùng và chuyển vào xuống các vùng hồ. Khi tắm vào trong cơ thể chúng ta là da chúng ta sẽ đẹp hơn, tẩy các tế bào chết trên da. Còn vấn đề tắm khoáng thì khoáng đây là một nguồn nước từ ở lòng đất nổi lên và chúng tôi bơm vào để xử lý và cho khách ta sử dụng. Toàn bộ ở đây là đều là thiên nhiên hết, không có nhân tạo vì trong vấn đề bùn khoáng ở đây. Nên tắm khoáng thứ nhất là rất tốt cho cơ thể những người già, những người viêm khớp, thấp khớp, khi họ ngâm vào thì có thể cơ thể khỏe mạnh hơn. Nói thật với quý vị đó là hồi xưa tắm khoáng thì cũng sẽ có tắm rồi, mà tắm bùn thì thực sự là đối với lại mình á thì người Việt Nam mình á, bùn thì làm cái gì đó nó gần gũi với người Việt Nam mình lắm. Hồi nhỏ đó anh em mình hay sống dưới quê đúng không? Dạ đúng rồi. Thì mình đi lội ruộng nè, rồi mình đi bắt cá bắt tôm xuống ao, mà đối với mình á, khi mà bùn nó dính vô tay vô chân á thì nó là dơ, thấy không? Thành ra khi mà mình thấy người ta nói là tắm bùn á thì mình sẽ nghĩ đó là cái gì đó nó không có sạch sẽ, nhưng mà thực sự đó là hồi nhỏ mình không biết được là tắm bùn nó có những cái lợi ích như vậy. Thành ra một lát nữa đó anh sẽ tắm bùn
Lần đầu tiên, đây là lần đầu tiên mà Phương Sơn sẽ tắm bùn. Và tắm bùn như vậy để xem có cái lợi ích của nó như thế nào. Xong rồi có đẹp hơn không ha? Có da rồi nó có trắng trẻo rồi nó bớt nhăn không? Và đặc biệt khi anh tới khu du lịch Chăm Trứng thì khi anh tắm bùn thì khác với những khu du lịch khác thì chúng ta tắm bùn trong những bồn đá. Nhưng đặc biệt ở đây là tắm bùn gọi là tắm bùn trong những quả trứng. Chúng ta sẽ có thấy những quả trứng nằm núp trong những cái lùm cây và hoàn toàn là một cách tắm rất là riêng tư. Chúng ta vào, bùn được bơm vào và chúng ta sẽ nằm ngâm trong đó, ngắm nhìn trời đất. Nếu mà như vậy thì ví dụ như là mình tắm mà có người khác người ta nhìn mình tắm thì có làm sao không? Cái bồn đó hầu như là chúng ta vào là chúng ta sẽ không bao giờ thấy được bồn bên cạnh. Tại vì theo thiết kế ở đây, những ai vào trong bồn quả trứng đó chỉ nhìn một hướng và là về hướng đông, về hướng mặt trời thôi. Còn tất cả bên cạnh là không thấy bên cạnh họ làm gì cả. Không, mà nếu mà có thấy cũng đâu có thấy được gì đâu, bùn đen thùi lùi đâu có thấy. Dạ đúng rồi. Đúng không? Dạ. Nhưng mà như vậy thì ví dụ như những cái bồn như vậy thì có bao nhiêu người được tắm trong đó? Dạ, một bồn trứng đó bình quân tắm từ 1 đến 2 người. Nếu mà có người trẻ con thì có thể tắm chung với gia đình là 2 người lớn và 1 trẻ em. Nhưng mà tối đa là từ 1 người đến 2 người lớn. Còn nếu mà anh Sơn đi với gia đình, đi với một nhóm thì khu du lịch Chăm Trứng vẫn có những bồn cho gia đình. Ví dụ như cái bồn đá dành cho 2 người hoặc 4 người. Và những bồn dành gia đình 5 người, 7 người đến 10, 15 người. Chung là anh sẽ được trải nghiệm. Ok.
Xin mời anh Sơn qua một khu nữa, đó gọi là khu Vương quốc Mục. Cảm ơn em Duy. Một buổi chiều thật là thú vị khi mà anh ghé với lại Trăm Trứng. Ở đây anh có thể tìm lại được những cái giây phút nó thật là thoải mái. Qua những cái ngày tháng mà vừa rồi anh đã đi giới thiệu với tất cả bà con chúng ta ở khắp nơi trên thế giới về tỉnh Khánh Hòa và thành phố Nha Trang. Mệt mỏi có, vui buồn có, tất cả mọi thứ có, nhưng mà ngày hôm nay đến với đây chỉ hơn tiếng đồng hồ thôi, nhưng mà tinh thần nó thoải mái, rất là thoải mái. Cảm ơn em, cảm ơn Trăm Trứng, khu du lịch Trăm Trứng đã cho anh được cái cảm giác như thế này. Dạ, thay mặt khu du lịch Trăm Trứng cảm ơn anh đã đến trải nghiệm dịch vụ ở đây. Chúc anh luôn sức khỏe. Hy vọng là tất cả chúng ta sau khi xem Vân Sơn đến với Trăm Trứng, nếu có dịp ghé Nha Trang, chúng ta phải ghé Trăm Trứng một lần để trải nghiệm được cái cảm giác nó thoải mái như thế nào. Đã lắm. Ngồi từ vị trí này thì chúng ta có thể nhìn thấy toàn bộ bãi biển của thành phố Nha Trang. Thích thú lắm. Có nhiều nơi để mà phải đi quá. Có nhiều cái trò chơi để mà Vân Sơn phải tham gia để mà thử trải nghiệm tất cả những trò chơi đó để cho mang cái cảm nhận đến cho quý vị khán giả khắp mọi nơi. Nhưng mà thích thú là bởi vì thực ra đó đây là một cái thời gian mà Vân Sơn quên hết tất cả mọi thứ, chỉ tận hưởng những cái dịch vụ mà một thành phố du lịch mang đến cho một người khách như Vân Sơn, như tất cả quý vị đã đến và sẽ đến tham quan thành phố du lịch Nha Trang của chúng ta. Bây giờ thì Vân Sơn phải xin nói lời tạm biệt. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tài liệu sắp tới. Chào.